Đi nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cùng bán đồ Việt Nam. Ngài chi đường xa không tới, về với nhau để nói mấy lời. Chuối mái chèo sông ông đốc, đêm trắng kịp tới chờ Cà Mau. Chuồng ghê ngày đêm không ngớt, người Cà Mau dễ thương vô cùng. Về cái nước đầm dơi, nghe ai rủ câu ơi hơi. Thương em đừng để chuyện lỡ thời. Tội nghiệp ghê, nghe rất xa con tìm tôi. Quê tôi rất ngon rất thương, chứa đựng bao niềm thương triệu mắt. Mỗi ngày đi công tác ghé vào thêm mấy cái khuôn ở bên xe. Dù cho giấc mỹ trăng tay, nhất thân chưa được đất này là má ơi đừng gả con xa. Chim kêu dưỡng âu biết nhà má đâu. Dài chưa được biết mẹ là ai, thôi chẳng cho lỗi ngầm ngùi. Xa cha mất mẹ đâu còn có gì buồn hơn. Một mình một bóng đơn côi, có ai tiếp được tôi càng mẹ yêu, có ai tiếp được tôi càng tình thương. Mẹ bỏ ra đi lúc con còn bé nhỏ, bao tháng năm dài chưa được mẹ là ai, thôi chẳng cho lỗi ngầm ngùi. Xa cha mất mẹ đâu còn có gì buồn hơn. Hai cái bánh người ta nấp không được chứ. Một con đơn côi, có ai tiếp được tôi càng mẹ yêu. Cửa sổ sau nhà cuối sớm họ đi, không khuyết bao giờ đôi bạn ngày chưa tập trong một lúc. Cây bưởi sau nhà ngắn ngát hương thơm, dẫu một chùm hoa chiếc khăn bên ngập ngừng sang nhà hàng xóm. Bên ấy con
xa chồng bên ngay con người, ngày mai đi ta hay sang cây bưởi sau nhà ngang ngọt dẫu một chung dạy cho nó gì cái nó đặt của mình đi ở cái đài cho là sáng cho nó gì nó đặt phù với dũng chén ngon hơn chứ sao đổ cái tổ trời.
sẽ dạo dần vô quá nha. Xin chào cả nhà, video đến đây là kết thúc. Kết thúc rồi, đến đây là kết thúc. Tạm dừng tại đây. Nhà kháng chiến, ra bánh xèo.